kiếp người dài ngắn bao lâu. Tùy theo thọ mạng, lo âu làm gì? Khổ sầu phiền não mà chi, để lòng thanh thản đến đi nhẹ nhàng. Dù cho xinh đẹp giàu sang, hay là xấu xí nghèo nàn khổ đau, tuy rằng hoàn cảnh khác nhau, nhưng tâm đừng chấp giàu nghèo mới hay. Giàu sang dễ bị mê say, nghèo nàn đạm bạc qua ngày cũng xong. Làm người cần phải thông dong, yên vui tự tại, tấm lòng thanh cao. Cuộc đời sóng gió ba đào, tâm không đắm nhiễm gió nào động lay. Hơn thua thắng bại hằng ngày, thị phi danh lợi xưa nay chuyện thường. Thế gian cần có tình thương, đừng nên ỷ thế lấn đường người ta. Tầm nhìn mở rộng cao xa, từ bi trí tuệ chan hòa nhân sinh. Sống cho trọn nghĩa trọn tình, đừng gây quan trái bất bình với ai. Mình còn có lúc cũng sai, nghiệp dày phước mỏng đức tài chưa sâu. Cuộc đời nào có bền lâu, vô thường không hẹn biết đâu mà lường. Thăng trầm vinh nhục phong sương, giữ lòng bình thản đừng dương khổ sầu. Ta người có khác gì đâu, cảm thông tất cả nguyện cầu an nhiên. Cần nên tránh ác làm hiền, để tâm trong sạch không phiền không tham. Sân si nhất định không làm, đơn sờ biết đủ không ham muốn nhiều. Tiền tài vật chất những điều, nếu tham thì biết bao nhiêu cho vừa. Đừng nên lưu luyến say sưa, xả ly đừng chấp đừng ưa so bì. Đam mê dục lạc mà chi, ta còn không có, có gì của ta. Đủ duyên hòa hợp sanh ra, hết duyên tan rã có gì ta đâu. Chấp chi mang khổ mang sầu, nhẹ nhàng buông xả không cầu không mong. Luôn luôn thanh tịnh cõi lòng, thảnh thơi giải thoát khỏi dòng trầm luân. Vỗ tay đi. Giàu nghèo là nghiệp mỗi người, ta tạm biết đủ là vui trong lòng. Đừng trách trời đất bất công, mà nên xét lại cõi lòng của ta. Nhiều lắm trăm năm một kiếp người, đến rồi ai cũng phải đi thôi. Hãy sống sao cho đầy ý nghĩa, để buổi xuôi tai miệng mỉm cười.